Xin chào các bạn. Video hôm nay là video số 1 của một series mới có tên là Tôi nhìn chủ nghĩa dân tộc Trung Quốc. Xin để tôi thẳng thắn báo cho các bạn, tôi làm series này chủ yếu là vì tôi muốn làm rõ một số tình kiến liên quan đến tôi. Thật ra tôi luôn luôn có nói rằng tôi làm YouTube chỉ là vì kiếm tiền thôi. Tôi chỉ hy vọng các bạn coi video của tôi có cảm thấy thú vị và muốn donate cho tôi thôi. Tiền là mục đích duy nhất của tôi. Nhưng có lẽ là vì có nhiều video tôi là có nói sâu về Trung Quốc, bao gồm văn hóa Trung Hoa hay là Trung Quốc bây giờ. Và bản thân tôi cũng là một người Hoa, cho nên khiến một số người nghĩ rằng tôi là một kẻ phản bội vì tôi chạy mắng tổ tiên. Theo tôi, những người nói tôi là kẻ phản bội vì tôi chạy mắng tổ tiên. Thật ra, đối với tôi, logic của họ là giống với chủ nghĩa dân tộc cực đoan Trung Quốc. Tôi tin rằng đối với những người không thích Trung Quốc là vì có nhìn thấy chủ nghĩa dân tộc cực đoan Trung Quốc. Đó có một biểu hiện điển hình là luôn luôn nói rằng cái này là bắt nguồn từ Trung Quốc, cái đó cũng là bắt nguồn từ Trung Quốc, hình như cái nào đều là bắt nguồn từ Trung Quốc. Chính là vì có câu nói như vậy cho nên khiến nhiều người không thích Trung Quốc và tôi cũng không thích. Đó là vì sao tôi có nói xấu về Trung Quốc. Và theo tôi, những câu nói cho rằng vì tôi là bắt nguồn từ Trung Quốc cho nên tôi không nên nói xấu về Trung Quốc. Thật ra, logic của câu nói như vậy là giống với chủ nghĩa cực đoan Trung Quốc. Tức là nghĩ rằng cái gì đều là bắt nguồn từ Trung Quốc. Trong video này, tôi muốn trình bày một quan điểm để phản bác logic này. Các bạn thân mến, ở đây tôi muốn đưa ra một quan điểm và đó có lẽ sẽ khiến một số người nghe khó hiểu hay là không thể đồng ý. Dù sao, đó chỉ là quan điểm cá nhân của tôi thôi. Tôi tin rằng các bạn đều là người có học và có lý tính có thể tự phán đoán có lý hay không có lý. Quan điểm của tôi là dân tộc là một điều thật sự tồn tại. Nhưng chủ nghĩa dân tộc thì không nhất định thực sự tồn tại. Ví dụ ngày xưa nếu chúng ta có một cỗ máy thời gian có thể quay trở về mấy trăm năm trước, ví dụ quay trở về Trung Quốc vào 200 năm trước, nói cụ thể hơn là Bắc Kinh vào 200 năm trước. Ok, bây giờ là nhà Thanh, mình nhìn thấy một người Trung Quốc phỏng vấn người Trung Quốc đó. Chào anh, mình là một người nước ngoài thì anh là... Nếu các bạn nghĩ anh ta sẽ nói tôi là người Trung Quốc thì các bạn là nghĩ sai rồi. Tại vì anh ta chắc chắn sẽ trả lời rằng tôi là người dân của triều đại Thanh ta. Anh ta tự hào vì mình là một người dân của nhà Thanh. Nếu chúng ta tiếp tục hỏi, thế anh là dân tộc nào dưới triều đại Thanh ta? Nói đến đây anh ta chắc chắn sẽ trả lời rằng xin lỗi, dân tộc là gì? Đó là tội lỗi của tôi. Tại vì 200 năm trước chưa có một cụm từ là dân tộc. Dân tộc là một cụm từ sau năm 1840 mới xuất hiện là vì chịu ảnh hưởng từ phương Tây. Dân tộc là một cụm từ để phiên dịch nation trong ngôn ngữ phương Tây. 200 năm trước là năm 1822 chưa có cụm từ dân tộc. Chúng ta phải dùng cụm từ khác, phải dùng tịch quán. Thế anh là tịch quán nào dưới triều đại Thanh ta? Tôi là sinh ra và trưởng thành ở Kinh Thành. Tịch quán tôi chính là Kinh Thành ở dưới chân của thiên tử. Rất tự hào, anh ta tự nhận là người Bắc Kinh. Chúng ta tiếp tục hỏi. Thế anh là người Hán hay là người Mãn? Tôi là người Hán. Hồi trước tôi có gặp mặt với một người Quảng Đông, cũng là người Hán. Thế anh và bạn ấy chắc chắn là thuộc về một nhóm người giống nhau rồi. Mày nói gì? Tao là người Kinh Thành, người Quảng Đông cách xa với Kinh Thành bao nhiêu cây số? Làm sao mà tao là giống với người Quảng Đông? Người Quảng Đông là người Nam Man. Người Quảng Đông nói gì tao hoàn toàn không thể nghe hiểu. Họ nói tiếng quan thoại hoàn toàn không tiêu chuẩn, đáng xấu hổ. Xin lỗi, đó là tội lỗi của tôi. Tại vì trong thời đại đó, người Hán là chỉ những người có thể trực tiếp do quan lại thống trị. Khái niệm là người Hán là một dân tộc đó phải chờ đến sau năm 1900 mới xuất hiện. Và sau năm 1900, chủ nghĩa dân tộc Hán có mặt là vì muốn lật đổ chính quyền nhà Thanh. Tức là cho rằng người Hán đều là thuộc về một dân tộc giống nhau nên đoàn kết với nhau để lật đổ chính quyền người Mãn, tức là nhà Thanh. Cho nên đối với anh ta chỉ tự nhận mình là người Bắc Kinh thôi. Tất nhiên là cảm thấy bị xúc phạm khi có người nói anh ta là giống với người Quảng Đông. Thế xin cho tôi hỏi một câu cho các bạn. Thế dân tộc của anh ta là gì? Anh ta là người Bắc Kinh hay là người Hán hay là người nhà Thanh? Theo tôi, dù nói anh ta là người Hán, người Bắc Kinh hay là người nhà Thanh đều hợp lý.
Thậm chí dân tộc anh ta có thể là vợ người Bắc Kinh, vợ người Hán và vợ người nhà Thanh. Trong trường hợp này, dân tộc là điều thực sự tồn tại, tức là người Bắc Kinh, người Hán và người nhà Thanh đều là thật sự tồn tại. Nhưng chủ nghĩa dân tộc của người Bắc Kinh, chủ nghĩa dân tộc của người Hán, chủ nghĩa dân tộc của người nhà Thanh thì không nhất định tồn tại. Chủ nghĩa dân tộc và dân tộc là hai cái khác biệt riêng. Các bạn thân mến, chủ nghĩa dân tộc và dân tộc không có ý nghĩa giống nhau. Đầu tiên, dân tộc là gì? Theo Wikipedia tiếng Việt, Dân tộc là cộng đồng người có chung nền văn hóa, nhóm sắc tộc, ngôn ngữ, nguồn gốc, lịch sử, đôi khi bao gồm nhiều nhóm sắc tộc. Dân tộc trong trường hợp quốc gia dân tộc còn được gọi là quốc dân. các bạn thấy dân tộc có thể rất đa dạng và một dân tộc có thể là có một quốc gia giống nhau, cũng có thể không có một quốc gia giống nhau. Nếu có một quốc gia giống nhau thì nhóm dân tộc này mới được gọi là quốc dân. Sau đó, chủ nghĩa dân tộc là gì? Theo Wikipedia tiếng Việt, Chủ nghĩa dân tộc là một quan niệm và một phong trào cho rằng dân tộc nên đồng nhất với nhà nước. các bạn thấy điều quan trọng là thống nhất với nhà nước. Vì vậy, chúng ta có thể nói rằng chủ nghĩa dân tộc là phục vụ với một mục đích là động viên một nhóm người để tự nhận mình là thuộc về một dân tộc giống nhau, để xây dựng một quốc gia giống nhau. Và nếu họ được xây dựng một quốc gia giống nhau thì họ sẽ trở thành quốc dân. Nói chung, chủ nghĩa dân tộc nhất định phải có quốc gia, nhưng dân tộc không nhất định phải có một quốc gia. Một quốc gia có thể có nhiều dân tộc. Ví dụ Việt Nam có 54 dân tộc, Trung Quốc có 56 dân tộc. Nhưng dù có bao nhiêu dân tộc trong một quốc gia nào đó, tất cả dân tộc trong quốc gia này đều phải ủng hộ một chủ nghĩa dân tộc giống nhau. Đó là đều phải tự nhận mình là quốc dân của quốc gia này. Ví dụ Trung Quốc, bất cứ dân tộc nào ở Trung Quốc, dù là người Hán, người Man hay là người Mông Cổ, họ đều phải tự nhận mình là người Trung Quốc. Chủ nghĩa dân tộc của họ là chủ nghĩa dân tộc Trung Quốc. Tôi tin rằng các bạn đều sẽ đồng ý với điều này. Ok, thế quay trở về anh ta ở Bắc Kinh trong nhà Thanh đó. Xin hỏi các bạn, anh ta có chủ nghĩa dân tộc gì? Rõ ràng là chỉ có chủ nghĩa dân tộc của người nhà Thanh. Tại vì nhà Thanh mới được coi là một quốc gia. Khi đó không có quốc gia người Hán, khi đó cũng không có quốc gia Bắc Kinh. Anh ta là quốc dân của nhà Thanh. Anh ta nên trung thành với nhà Thanh. Và bây giờ nhà Thanh đã không có tồn tại nữa. Bây giờ có một Trung Quốc, theo Trung Quốc đại lục đó là Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa. Theo Đài Loan đó là Trung Hoa Dân Quốc. Nhưng dù cái nào đều không phải là quốc gia nhà Thanh. Thế xin hỏi các bạn, nếu anh ta ở Bắc Kinh đó có công cháu di dân đến Malaysia giống như tổ tiên của tôi, thế Trung Quốc bây giờ có gì liên quan đến công cháu của anh ta ở Malaysia? Xin hỏi các bạn, tôi là quốc dân Malaysia, Trung Quốc bây giờ có gì liên quan đến tôi? Nếu bây giờ nhà Thanh vẫn tồn tại thì tôi nói xấu về nhà Thanh có lẽ có thể được coi là kẻ phản bội, tại vì không tôn trọng quốc gia của tổ tiên. Nhưng Trung Quốc bây giờ không phải là quốc gia tổ tiên của tôi nói xấu về nó có phản bội gì? Các bạn thân mến, tôi tin rằng có nhiều người có thể nhìn thấy bây giờ chủ nghĩa dân tộc Trung Quốc có một kiểu cực đoan là vì có một biểu hiện là luôn luôn kêu gọi rằng cái gì đều là bắt nguồn từ Trung Quốc. Theo tôi, họ thực sự không làm rõ về một điều là chủ nghĩa dân tộc và dân tộc là không giống nhau. Bây giờ tôi đồng ý ở Đông Á thực sự có nhiều thứ là đầu tiên xuất hiện ở Trung Quốc, hay là tôi trực tiếp đồng ý rằng có nhiều thứ là bắt nguồn từ Trung Quốc. Nhưng có một vấn đề là Trung Quốc khi đó và Trung Quốc bây giờ là một quốc gia giống nhau hay không? Chắc chắn là không. Tại vì nếu giống nhau thì bây giờ dù Trung Hoa Dân Quốc hay là Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa đều phải kỷ niệm mấy nghìn năm trong lễ quốc khánh. Bây giờ Trung Hoa Dân Quốc là kỷ niệm 111 năm. Ý là Trung Hoa Dân Quốc chỉ có 111 tuổi. Thế 111 năm trước, Trung Hoa Dân Quốc có sáng tạo ra cái gì cho Đông Á, cho toàn thế giới? Bây giờ Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa là kỷ niệm 73 tuổi. Ý là Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa chỉ có 73 tuổi. Thế 70 năm trước, Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa có sáng tạo ra cái gì cho Đông Á, cho toàn thế giới? Chủ nghĩa dân tộc là nói rằng dân tộc nên thống nhất với nhà nước. Thế ý là nhà nước có khác biệt thì chủ nghĩa dân tộc sẽ có khác biệt. Ngày xưa Trung Quốc có nhà vua, bây giờ không có nhà vua. Rõ ràng là nhà nước khác biệt, cho nên chủ nghĩa dân tộc cũng có khác biệt.
Thế bây giờ người Trung Quốc lấy một cái thứ là người Trung Quốc ngày xưa sáng tạo ra để làm một cái gì đó đáng tự hào. Tôi thực sự không hiểu logic của họ là ở đâu. Nếu người Trung Quốc muốn lấy một cái gì đó làm một cái đáng tự hào của dân tộc Trung Quốc, nên lấy những thứ là người Trung Quốc bây giờ sáng tạo ra, ít nhất là sáng tạo ra trong 111 năm gần đây hay là 73 năm gần đây. Ví dụ phép màu kinh tế Trung Quốc, một điều đáng tự hào của người Trung Quốc, tôi hoàn toàn đồng ý, người Trung Quốc tự hào. Nhưng nếu người Trung Quốc bây giờ tự hào về thành các tư Hán, thì tôi sẽ không hiểu thành các tư Hán có gì liên quan đến người Trung Quốc bây giờ. Vì có thành các tư Hán cho nên mới tạo nên Trung Quốc bây giờ. Người Trung Quốc là hậu duệ của thành các tư Hán. Thành các tư Hán có sáng lập chế độ và pháp luật của Trung Quốc bây giờ. Nói đến đây, có lẽ sẽ có người nói rằng họ không phải là tự hào vì nhà nước Trung Quốc, họ là tự hào về văn hóa Trung Quốc, hay là nói là văn hóa Trung Hoa. Cho nên họ nên có tư cách tự hào với những thứ của Trung Quốc ngày xưa. Ok, là văn hóa Trung Quốc hay là văn hóa Trung Hoa, ok, không phải nhà nước Trung Quốc. Ok, nếu vậy thì ý là không có liên quan đến chủ nghĩa dân tộc. Ok. Nếu họ có thể phân biệt văn hóa Trung Hoa và nhà nước Trung Quốc một cách rõ ràng thì tôi hoàn toàn không có ý kiến. Nhưng theo quan sát của tôi, hình như đa số người Trung Quốc không có năng lực có thể phân biệt rõ ràng, tại vì họ luôn luôn nói rằng người ta chiếm đoạt văn hóa của họ. Các bạn thân mến, khi người ta đang tự hào với một quốc gia là vì quốc gia có làm ra một cái gì đó vĩ đại và mình là thuộc về quốc gia này, cho nên mình có tư cách đáng tự hào. Tôi tin rằng các bạn đều sẽ thấy điều đó rất hợp lý. Thế bây giờ nếu có một ai nào đó đang tự hào với văn hóa Trung Hoa, không phải là nhà nước Trung Quốc, thế ý là người đó là một thành viên thuộc về văn hóa Trung Hoa, cho nên mới có tư cách tự hào. Thế xin hỏi các bạn, cái gì được coi là thành viên của văn hóa Trung Hoa? Văn hóa không phải là một quốc gia, không có pháp luật quy định, cho nên chỉ có ý là có một người có thực tiễn một văn hóa nào đó mới được coi là thành viên của một văn hóa nào đấy. Có thực tiễn cho nên được coi là thành viên, cho nên cũng có tư cách tự hào. Thế tại sao chúng ta có nhìn thấy tin tức như vậy? Ngày 26 tháng 7 năm 2022, sinh viên Trung Quốc biểu tình phản đối Dior ở Pháp. Cáo buộc Dior chiếm đoạt văn hóa vì sao chép thiết kế váy mã diện thời nhà Minh. Cuối tuần qua, các sinh viên người Trung Quốc tập trung tại quảng trường gần cửa hàng flagship của Dior, cầm theo mẫu váy mã diện và nhiều biểu ngữ bằng tiếng Pháp, tiếng Anh với nội dung: đây là thiết kế truyền thống của Trung Quốc, Dior đã đạo nhái thiết kế, ngừng chiếm đoạt văn hóa. Thương hiệu xa xỉ Dior gần đây trở thành tâm điểm tranh cãi trên mạng xã hội khi nhiều người yêu thích Hán phục cho rằng nhà mốt Pháp sao chép thiết kế váy mã diện truyền thống thời nhà Minh. Dior lại giới thiệu đây là thiết kế mới mang tính biểu tượng của hãng, mà không ghi thêm thông tin gì về việc lấy cảm hứng từ váy Trung Quốc. Váy mã diện vốn là thiết kế của Hán phục thời nhà Minh. Thế bây giờ người Trung Quốc có mà Hán phục không? Hán phục là trang phục truyền thống của Trung Quốc bây giờ không? Không phải. Hán phục đã bị biến mất 300 năm sau khi nhà Thanh thống trị Trung Quốc. Thế bản thân người Trung Quốc không có thực tiễn ăn mặc Hán phục, thế có gì tư cách phản đối người ta lấy Hán phục thiết kế thời trang? Nếu bây giờ người Trung Quốc tham khảo thời trang người Hy Lạp ngày xưa thiết kế trang phục, thế người Hy Lạp bây giờ có tư cách phản đối không? Tôi tin rằng người Hy Lạp sẽ không quan tâm, tại vì họ không có ăn mặc trang phục của người Hy Lạp ngày xưa nữa.